français et le plus bas dans le monde. Merci. Vive les droits de l'homme! Vive la démocratie! Đêm thắp nến hôm nay có ý nghĩa gì đối với chị? Thưa chị, đêm thắp nến hôm nay đặc biệt đối với người Việt Nam, nước Việt Nam có một cái ý nghĩa đặc biệt là thứ nhất là chúng ta phải biết là hiện nay Việt Nam là một trong những cái nước bị cai trị bởi một cái chế độ độc tài, độc đảng. Qua đó thì người dân không có được biết tới những cái quyền con người của mình. Và thứ hai nữa là để mà quốc tế không có nhắc tới những cái quyền, nhắc tới những cái vi phạm của những cái chế độ độc tài, nhất là lãnh đạo Hà Nội, thì họ sẽ tiếp tục đàn áp người dân. Và thứ ba, và vì cái vấn đề mà cơm áo thì người dân Việt Nam đầu tắt mặt tối, không có biết tới những cái quyền của họ. Thành ra cái ngày quốc tế nhân quyền hôm nay đặc biệt là để, và qua những cái nhận định như vậy đó thì chúng tôi thấy rằng là nên có nhiều ngày như vậy nữa, như là những cái ngày quốc tế nhân quyền, để cho người dân Việt Nam biết tới cái bản tuyên ngôn quốc tế nhân quyền Liên Hiệp Quốc, để mà họ ý thức được rằng họ có cái quyền con người, và cái quyền đó phải được tôn trọng bởi tất cả mọi người, và cả những cái người mà lãnh đạo của một đất nước, chứ không phải vì họ có quyền lãnh đạo mà họ đàn áp người dân. Và đặc biệt cái ngày ý nghĩa ngày hôm nay đó là để xóa tan cái màn đêm mà u tối đang bao trùm lên cái đất nước Việt Nam và những cái đất nước mà bị cai trị bởi những cái chế độ độc tài. Cái thứ hai là để mà thắp sáng lên lương tâm nhân loại, đừng thờ ơ trước những cái sự mà chà đạp nhân quyền của những cái chế độ bạo tàn như vậy. Và cái thứ ba là muốn nói là chúng tôi luôn luôn sát cánh. Đêm hôm nay là để thắp nến và hiệp thông với những cái người đang bị đàn áp một cách rất là thô bạo, mà điển hình mà trong cái thời gian, nhất là cái tình trạng nhân quyền trong cái năm nay, đến chúng ta thấy là có như là cụ Huy Hà Vũ bị kết án một cách rất là vô lý, anh Nguyễn Tiến Trung cũng vì tỏ cái lòng yêu đất nước mà cũng bị bắt bỏ tù, và giáo sư Phạm Minh Hoàng cũng vì muốn đóng góp cái phần của mình cho xây dựng lại đất nước mà cũng bị bắt một cách rất là vô cớ. Đặc biệt ngày hôm nay chúng tôi trong cái buổi thắp nến này muốn hiệp thông với những người cộng đoàn Công giáo Thái Hà vừa bị đàn áp trong cái thời gian qua, và đặc biệt là những thanh niên Công giáo ở Vinh đã bị chỉ vì bày tỏ lòng yêu nước mà bị bắt bỏ tù vô cớ, mà tới ngày hôm nay chưa biết họ bị cái tội gì và bị giam giữ ở đâu. Parce qu'en Birmanie, il y a les prisonniers politiques, presque 2000 prisonniers politiques en Birmanie. Et puis il n'y a pas de justice en Birmanie. Et puis la violation des droits de l'homme en les États minorités ethniques. Et puis la militaire birmane qui tuait les minorités ethniques, brûlait les villages. Et il n'y a pas de libéré en Birmanie, par exemple, la politique. Et donc, c'est pour ça nous ont participé à cette manifestation pour avoir liberté et pour la démocratie en Birmanie. Nous avons besoin de la pression internationale pour le peuple asiatique avec démocratie et liberté. Oui, c'est très très important, ce que surtout en Asie, il y a la situation de droits de l'homme, c'est pas très bien. Oui, par exemple, à Vietnam, et Cambodge,
et vietnamiens et la Chine, surtout la Chine, parce que je viens de la Chine. J'étais ancien de Place de Tiananmen, je suis un ancien étudiant. Je suis 22 ans que je suis tout le mouvement de droits de l'homme en Asie et en Chine. Donc à ma position, je voudrais vous expliquer un petit peu le droit de l'homme en Chine, ça devient très grave. Par exemple, en Tibet, il y a beaucoup de Tibétains, les moines sont recommencés emprisonnés. Et pour le peuple Ouïghour, parce que je viens de la réunion avec eux, les Ouïghours, Xinjiang, les Ouïghours, ils sont beaucoup de journalistes, écrivains, les penseurs, ils sont mis dans la prison au nom de terrorisme. Le problème, ce qu'on vient de découvrir, c'est la situation en Mongolie Sud. Et surtout, il y a aussi journalistes, écrivains et les penseurs de Mongols qui sont en train de disparaître et dans la prison, surtout le monsieur Rada. Donc je vous rappelle, le monsieur Rada, il est disparu depuis, il est libéré, sorti de prison. Et maintenant, la dernière, je peux vous dire, la situation à l'intérieur de la Chine, par exemple, Liu Xiaobo, ça fait 3 ans qu'il est dans la prison. Aujourd'hui, pourquoi je repris cette pince, c'est pour rappeler les gens, n'oubliez pas. Il a porté le prix de Nobel l'année dernière, mais il est encore dans la prison. Est-ce que vous pouvez dire si ça concernait le droit de l'homme en Tibet maintenant? Les droits de l'homme au Tibet n'existent pas. Depuis l'invasion du Tibet par l'armée communiste chinoise, il n'y a aucun respect des droits de l'homme depuis plus de 60 ans. Et depuis l'invasion par l'armée communiste chinoise, il y a eu des destructions de monastères. Il y a eu 1 200 000 morts, ce qui représente 20% de la population totale tibétaine. Et les monastères sont privés de nourriture, d'eau et de médicaments. Et l'armée chinoise est entrée dans le monastère de Kirti et a emmené 300 moines qui sont maintenant disparus. Maintenant, on appelle à une mobilisation internationale et pour que les Tibétains puissent vivre en paix et en démocratie au Tibet. Je participe ce soir parce que je suis un militant pro-tibétain depuis quelques années et avec tous les autres pays de la Fédération des pays asiatiques pour les droits de l'homme, en étant plus nombreux, on mobilisera plus de monde pour arriver à la démocratie en Asie. Cette soirée a une signification spéciale parce que c'est le 63e anniversaire de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Et la Déclaration universelle des droits de l'homme n'est pas appliquée dans tous les pays. Et pour que la Déclaration universelle des droits de l'homme soit appliquée dans tous les pays, je souhaite qu'il y ait plus de personnes qui se mobilisent, fassent pression sur les politiques pour que les politiques aussi s'occupent du problème des droits de l'homme dans les pays asiatiques et dans tous les autres pays aussi. Đầu tiên họ tìm cớ bắt điếu cày và tôi không lên tiếng vì tôi không phải là blogger. Rồi họ bắt Nguyễn Xuân Nghĩa và tôi không lên tiếng vì tôi đâu phải nhà văn. Rồi họ bắt Đoàn Huy Chương và tôi không lên tiếng vì tôi đâu có hoạt động công đoàn. Kế đến họ bắt Phạm Thanh Nghiên và tôi không lên tiếng vì tôi đâu có biểu tình chống Trung Quốc. Rồi họ bắt mục sư Dương Kim Khải và tôi không lên tiếng vì tôi đâu dính dáng gì đến Tin Lành. Họ xoay qua bắt Vi Đức Hồi và tôi không lên tiếng vì tôi đâu phải cựu đảng viên chống đảng. Giờ thì họ bắt các thanh niên Công giáo Vinh và tôi cũng không lên tiếng vì tôi đâu phải dân Vinh có đạo. Đến lúc họ đến bắt tôi thì tôi không còn ai để lên tiếng cho tôi cả. Và vì vậy, xin tất cả những người có tấm lòng, có thiện chí, xin chúng ta hãy cùng nhau sát cánh lên tiếng cho những người đang bị bắt và hãy mạnh dạn tố cáo những cái chế độ
độc tài đang chà đạp nhân quyền trên khắp thế giới. Poursuivre leurs efforts pour le combat de le monde. Merci et bonne soirée. Vive la liberté! Kính thưa quý khán giả, chúng tôi đang đứng tại công trường Saint Michel thuộc quận 5, khu sinh viên Paris. Hôm nay, Ngày Nhân quyền ngày 10 tháng 12, 2011, Hiệp hội các quốc gia Á Châu tranh đấu cho nhân quyền tổ chức đêm thắp nến và hát cho tự do để kỷ niệm 63 năm thành lập Ngày Quốc tế Nhân quyền.